Dạ vâng, Trần Thắng xin kính chào quý khán giả Đài truyền hình SBTN. Ngày hôm nay Trần Thắng xin được đến với quý khán giả trong chương trình bầu cử 2024 với luật sư Dan Jacobson. Luật sư Dan Jacobson hiện tại là ứng cử viên vào cái chức vụ thẩm phán tòa thượng thẩm của quận Cam. Thì hiện tại trong phòng studio Trần Thắng đang có luật sư Jacobson. Will you please say hello to our audience? Hello. My name is Dan Jacobson and I'm running for Orange County Superior Court. Vâng, thì ông như Trần Thắng đã giới thiệu thì ông luật sư Dan Jacobson hiện tại là ứng cử viên vào chức vụ thẩm phán tòa thượng thẩm của của quận Cam hiện tại. Và trước khi bắt đầu chương trình thì xin ông Dan Jacobson có thể giới thiệu một chút xíu về mình không? Would you please introduce a little bit about yourself? Absolutely, I'd be happy to. Thank you. I've practiced law for 35 years. And during those 35 years, I've gained a lot of knowledge, experience, and wisdom. And I want to apply that now to being a judge and serving the community. Dạ vâng. Ông Jacobson luật sư Jacobson biết là ông đã coi như là trong cái ngành luật thì 35 năm. Ông có rất nhiều kinh nghiệm và cũng như ông có rất nhiều trong cái quá trình làm việc với tư cách là luật sư thì ông đã nắm vững luật rất nhiều và cũng như có rất nhiều cái kinh nghiệm, và chính vì vậy mà ông muốn mang tất cả những cái kinh nghiệm của ông để phục vụ cho cộng đồng với tư cách là một thẩm phán. And I heard that I understand that you are married to the Vietnamese wife. I'm not only married to my wife, Lily Lay Jacobson, but on March 7th, we will be married for 35 years. Or excuse me, 25 years. 25 years, yes. Vâng, ông luật sư Jacobson cho biết rằng là ông có người vợ Việt Nam tên là Lily Jacobson, và hai người đã coi như là cưới nhau và sống chung với nhau đã được 25 năm. Nếu mà tính tới ngày 3 tháng 7, March 7, right? March 7, right? March 7 tính ngày 7 tháng 3 thì hai vợ chồng coi như đã chung sống với nhau là được 25 năm. So, đó là cái câu chuyện của ông Jacobson. Now, would you please let us know, our community, Vietnamese community, know the reason why you want to be a judge? Thank you. That's a very good question. So in the 35 years that I've practiced law, I've gained a lot of wisdom. I know about a lot of the law. Yes. I am skilled in things like contracts, you name it, areas of the law. Yes. And so I'm able to, I want to apply that to being a judge. Dạ, thì như là ông Jacobson cho biết là trong 35 năm làm việc trong ngành luật thì ông đã có rất nhiều cái kinh nghiệm, và chính vì vậy mà ông và cũng như là cái kiến thức về luật, và ông muốn áp dụng tất cả những cái điều này trong cái việc mà trở thành thẩm phán. So as a judge in the Superior Court of the Orange County, what is the term? How many years you have to serve? Well, it's 6 years. Yes. And that begins in January of 2025. But honestly, truthfully, once one is elected, no one really wants to run against an incumbent judge. So it's 6 years, but then no one's really going to run against me once I'm an incumbent judge, so it's kind of for life. Yes. Ông luật sư Jacobson cho biết đó là một nhiệm kỳ của một vị thẩm phán của tòa thượng thẩm tại quận Cam là 6 năm. Nhưng mà thường đó ít ai mà coi như tranh cử đối với một vị thẩm phán đương nhiệm. Cho nên thường trong trường hợp này đó, nếu mà đã thắng cử rồi đó, thường là ở đó coi như phục vụ trong vòng cho đến coi như mãn đời, cho đến khi nào mà mình quyết định về hưu. So in this case, so who are you running to replace with?
I'm running to succeed Judge John Gastelum. John Gastelum has been a judge since 2003, and he has endorsed me to be his replacement. I see. Luật sư Jacobson cho biết là ông coi như tranh cử để thay thế hiện tại là thẩm phán John Gastelum. Thẩm phán này đã quyết định về hưu, và chính ông thẩm phán này lại ủng hộ cho luật sư Jacobson được coi như vào trong cái chức vụ này. So in the past, trong quá khứ đó thì ông đã có làm việc với lại cộng đồng của người Việt liên quan đến luật hay không? In the past, have you been in the position to serve the Vietnamese community in terms of law? Yes, absolutely. First of all, I'm part of a large Vietnamese family, so there's issues that come up in the family, but it's not a good idea to represent your family members. Yes. Abraham Lincoln said, "A lawyer who represents himself has a fool for a client." And I think a lawyer who represents a family member, it's not good. You're too close. Too close, yeah, I agree. It's a conflict of interest in this case. Yeah. Tôi thấy có hỏi ông luật sư Jacobson là trong quá trình làm việc, ông có làm việc với cộng đồng của người Việt hay không? Thì ông nói rằng là thứ nhất là tốt nhất là không nên nghe là Tổng thống Abraham Lincoln nói rằng là tốt nhất là đừng có một luật sư thì không nên đại diện cho một người thân trong gia đình của mình. Làm như vậy thì nó có cái gọi là quyền lợi bất tương đồng. So as a judge, what do you think is the most important thing, issue that you want to tackle and resolve? Thank you. First, I wanted to mention that I am also general counsel to WAFAT Money Transmission Company. Yes. And a lot of they have different companies, corporations. Yes. Within the Nguyen family. Yes. And so I have served them for many, many, many years and been very happy doing so. They're very good people. Dạ. Luật sư Jacobson cho biết ông là luật sư trưởng của cái công ty Hoa Phát, là công ty chuyển tiền, và công ty Hoa Phát họ có rất nhiều công ty khác nhau, và ông là người đại diện luật sư đại diện cho tất cả những công ty này. Đó là một cái cách mà ông làm việc cho cộng đồng của người Việt. Now back to my question as a judge. So let's say if you elect to be a judge, what would be the most important issue that you would like to see and resolve in this case? It depends on where the presiding judge assigns me. Oh, I see. The presiding judge can assign me to criminal law, to civil law, to family law, all sorts of things like that. Yes. People don't quite understand, and it's perfectly understandable that they don't understand, that the Superior Court covers just about everything. All sorts of conflicts. Yes. So, tôi đang hỏi ông là nếu mà được đắc cử với tư cách là thẩm phán của Tòa Thượng Thẩm quận Cam, thì ông nghĩ là những cái issue nào ông sẽ đứng ra giải quyết? Thì ông nói rằng là tùy theo quyết định của coi như vị thẩm phán trưởng của tòa, người đó sẽ coi như đề cử ổng hoặc là đặt ổng vào trong một số vị trí để mà giải quyết những vấn đề liên quan đến hình sự, liên quan đến vấn đề gia đình, chẳng hạn như vấn đề ly dị và vấn đề tài chánh. Cái đó là hoàn toàn tùy theo cái vị thẩm phán chánh thẩm họ đề nghị, và đề nghị cho mình làm cái gì. Với thứ hai nữa là với tư cách là một thẩm phán của Tòa Thượng Thẩm thì phải nói rằng là tất cả những vụ án nào, rất nhiều cái vấn đề đều được đưa tới Tòa Thượng Thẩm, và lúc đó thì tùy theo tình hình mà phải giải quyết. Okay, so as a personal judge, would you like to prefer
you prefer to be handle the criminal cases, family law, family cases, or financial cases, like fraud, for example? I am an expert in contract law, and that's civil law. So if I had my choice, which I won't have my choice, I see. I would like to serve in a civil court. Yeah. But I won't have my choice. And that's okay. Yeah. Từng đang hỏi là nếu mà đắc cử với tư cách là thẩm phán của tòa thượng thẩm quận Cam, thì ông thích làm về cái ngành nào nhất? Ông nói ông là một người rất rành về luật về khế ước, tức là contract law, tức là liên quan đến những vấn đề mà dân sự, kiện tụng dân sự. Tuy nhiên khi mà đã trở thành thẩm phán rồi thì ông không có sự lựa chọn là mình chọn cái trường hợp nào để mà mình có thể lo, tại vì người chánh thẩm sẽ là cái người sẽ bổ nhiệm ổng vào trong những cái trường hợp, những cái vụ án nào thì lúc đó thì ổng phải nhận cái vụ án đó thôi. Nhưng mà ông là một người rất rành và rất giỏi về vấn đề khế ước, và dĩ nhiên nếu mà được như vậy thì rất là tốt cho ông. Và trước khi trở lại buổi nói chuyện ngày hôm nay, Thượng xin mời quý giả theo dõi phần thông tin thương mại của đài truyền hình SBTN. Chúng tôi sẽ trở lại trong giây lát. Dạ vâng, vừa rồi là phần thông tin thương mại của đài truyền hình SBTN. Sau Thượng sẽ được trở lại với buổi nói chuyện với luật sư Jacobson, là một ứng cử viên vào chức vụ thẩm phán của tòa thượng thẩm quận Cam ở tại Orange County. Thưa ông Jacobson, ông có thể cho khán giả của SBTN được biết tại sao cử tri của người Việt Nam nên bỏ phiếu cho ông? Can you let us know, the Vietnamese community, especially the Vietnamese voter, why they should vote for you? Well, Vietnamese, first of all, I'm very at home in the Vietnamese community. Trust me, when you marry into a large Vietnamese family, I may not look it, but I'm Vietnamese. And so I want to serve what I consider my community, certainly my wife's community, and this is the best way I think that I can do it. I see. Ông luật sư Jacobson cho biết là từ đó hỏi là tại sao những cử tri Việt Nam nên bầu cho ông, thì ông nói rằng là thứ nhất là ông là người có vợ Việt Nam. Khi ông lập gia đình với một người vợ Việt Nam, coi như ông lập gia đình với cả cộng đồng con người Việt Nam, và ông sống trong cộng đồng người Việt Nam. Nói thẳng ra ông là một người Việt Nam chứ không phải là người Mỹ. Chính vì vậy đó mà ông muốn cái cơ hội này đến với ông để ông có thể phục vụ cho cộng đồng của người Việt Nam và người Việt Nam trong trường hợp này. So is that an other reason? Well, generally speaking, my 35 years of practicing law has just given me a great deal of experience and knowledge and wisdom. And wisdom is the most important thing for a judge to have. I have to know if people are lying. I have to be able to look in their eye and see if they're telling the truth. I have to know what the statutes say. I have to know what the appellate courts have said. And I do. Ông nói rằng là trong 35 năm trong cái ngành luật này thì ông đó gọi là có được một cái tiếng Mỹ nó dùng wisdom, kính thưa quý vị, coi như là mình đã tiếng Việt mình dịch là một cái gọi là khôn ngoan, thông minh, nhờ vào những cái kinh nghiệm đó. Cho nên với tư cách là ông rất thích, ông rất muốn trở thành một thẩm phán, là bởi vì trong ngành này đó ông có thể nhìn vào cái đối tượng và biết được là cái đối tượng này là người nói láo, người nói thật hay là người thành thật như thế nào, để từ đó mà đưa ra những cái phán quyết và dựa vào những cái bằng chứng để mà đưa ra cái phán quyết trong một vụ án. Yes, please. What else? I think that the Vietnamese community, like all communities,
will sometimes end up in court. It may be that you're wrongly accused of, God forbid, murder, or you may have a divorce. Where do your kids go? It takes someone with wisdom to understand those issues, to understand to not take for granted what the district attorney says. The district attorney says that you're guilty. I get to look in someone's eyes and understand if they are guilty. I get to look into someone's eyes in family law and decide where the kids really belong, where they're going to be best served. Okay. Ông luật sư Jacobson cho biết rằng trong cộng đồng của chúng ta cũng có nhiều trường hợp nó xảy ra, chẳng hạn như sát nhân, rồi ly dị, rồi bất cứ chuyện gì đó, rồi cũng sẽ tới tòa thượng thẩm của quận Cam. Thì khi mà tới vấn đề tòa thượng thẩm mà gặp một vị thẩm phán đó, như trường hợp nếu mà ông được đắc cử đó, thì ông là một cái người không phải chỉ lúc nào cũng nghe cái ông biện lý của quận cáo buộc cái người kia là có tội hay có tội và có tội như thế nào. Ông không có chắc chắn là tin vào những cái điều ông biện lý nói, nhưng ông sẽ nhìn vào cặp mắt của cái người bị cáo buộc và đặt câu hỏi rằng là bây giờ nếu cái người này có tội hay không có tội, hoặc nếu có tội thì bây giờ con cái của họ sẽ đi về đâu, cuộc sống của họ sẽ đi về đâu, và con cái của họ sẽ bị ảnh hưởng như thế nào. Chính vì thế đó cho nên cái quan trọng nhất là không phải chỉ là lời buộc tội của phía bên công tố hoặc là biện lý, mà là cái mình hiểu được cái hoàn cảnh của người ta như thế nào để mà mình đưa ra những cái phán quyết cho đầy đủ. And I agree with you on that one. Because there was a case that I heard. There was a young woman, 18 years old. She recently arrived to the United States. There was some kind of squirrel in the family, and she got a knife and tried to threaten her sister. People saw it, called 911, and she go to jail. And then at the court, another psychiatrist came to the court and convinced the judge that because the culture, the Vietnamese culture in Vietnam is different than the culture here in the United States. What she picked up is from her father, the abuse, from her father. She saw that, and then she just like repeat the action that he did. She doesn't have intention to kill other people. Yes. And that, I think, is important and vital to the Vietnamese community, to have someone who understands the culture. And I've lived in the culture for a long time, and I do understand the culture, and I understand the Vietnamese community, and that's really important for my being a judge, and a judge that will serve many Vietnamese people. Yeah. Kính thưa giả, Tường Thắng có kể lại cái câu chuyện mà trước đây bác sĩ Xuyến Đông có kể đó, là một cái cô gái 18 tuổi khi đến Hoa Kỳ, mới đến Hoa Kỳ thôi, nhưng mà trong gia đình có cái chuyện lộn xộn vậy đó, thì cô này cô cầm dao, có cái người chị hay người em của mình thì bị người ta gọi cảnh sát cho vào tù và cô ra tòa. Thì phía công tố thì muốn cho cô này đi 2 năm tù. Tuy nhiên bác sĩ Xuyến Đông ra để thuyết phục thẩm phán rằng tại vì cô này mới qua Mỹ, với thứ hai là cô này sống trong một gia đình mà có những cái trường hợp bạo hành, người cha thường hay bạo hành, có những cái hành động gọi là bạo lực đối với những cái thành viên trong nhà. Chính vì vậy mà cô này cô thấy như vậy mà cô cái hành động của cổ là coi như lặp lại những cái gì mà ông cha của cổ thực hiện mà thôi, chứ không phải ý của cổ là muốn có cái hành động sát nhân hay gì cả đối với em hoặc chị của cổ. Và bà thẩm phán đã đồng ý như vậy và đã coi như tha bổng cho cô đó. Thì
ông Jacobson trả lời rằng là ông hiểu cái hoàn cảnh đó. Cái quan trọng nhất là hiểu được cái văn hóa của Việt Nam. Ông đã sống với văn hóa Việt Nam rất là lâu. Vợ ông là người Việt Nam 25 năm. Ông sống trong cái cộng đồng người Việt Nam, cho nên ông hiểu được cái văn hóa của Việt Nam. Cho nên rất là quan trọng là để khi mà có những cái chuyện mà liên quan đến người Việt mà tới tòa thượng thẩm, thì nếu ông là chánh án thì ông sẽ hiểu và ông sẽ có ra phán quyết dựa trên một số cái liên quan đến cái văn hóa của người Việt. And I just translated the story. And then beside law, outside practicing law, what else do you do? Well, I've taught law for most of my career. And when you teach law, let me tell you, you learn a lot about law. I learn law not just on the surface, but deeply, deeply. I understand what the statutes say, what the appellate courts say, and I want to be compassionate and sometimes tough and always fair. Ông cho biết là ông cũng là giáo sư luật. How many years teaching law? Boy, it's almost 35 years. Yeah. I don't know the exact time. Luật sư Jacobson cho biết là ông cũng là một giáo sư luật và dạy luật cũng gần 35 năm. Và ông nói rằng nhờ cái việc mà đi dạy luật như thế, cho nên ông hiểu rõ rất về luật và những cái phán quyết của luật. Khi mà dạy luật thì mình hiểu rõ câu chuyện, cho nên ông muốn là khi là thẩm phán thì ông muốn trở thành một người công bằng trong tất cả cái phán quyết của mình. We almost running time right now. We have one more minute. So would you please ask if you want Vietnamese voter to vote for you, please tell them the reason why. Thank you very much. First of all, as I mentioned, I understand the Vietnamese community because I've been a part of it for so long. Also, I've written over 40 scholarly articles about law, so I deeply understand law. Also, I've had experiences outside in the world that help me understand people, be sensitive to people. I know how crime victims feel because I was one. I was held up once with a large gun. I, in the early 80s, had a brief period where I was homeless. Now that doesn't necessarily apply to the Vietnamese community, but the general community. I understand that stuff. And you know what? When I was homeless, I was down, I got up, I dusted myself off, I went to trade school, paralegal school, went to law school, and here I am about to be a judge. Yeah. Ông nói rằng là để chấm dứt chương trình, ông kêu gọi mọi người hãy bầu cho ông. Với tư cách ông là một người hiểu rất rành văn hóa Việt Nam. Ngoài ra ông cũng hiểu rất hoàn cảnh sống ở trong khu vực này. Ngày xưa ông đã có một thời gian ngắn ông là một người vô gia cư, và từ một người vô gia cư ông đã đứng dậy và coi như là đi học và trở thành và vượt qua tất cả những thử thách đó và bây giờ là trở thành một luật sư. Và ông cũng nói rằng ông đã từng là một nạn nhân của vấn đề bạo lực, vấn đề của sát nhân. Cho nên chính vì vậy mà ông rất hiểu cái hoàn cảnh sống bên ngoài vậy. Cho nên chính vì vậy đó, với tất cả những cái hoàn cảnh như vậy đó mà ông đã trải qua, thì ông muốn trở thành tới một thẩm phán để qua đó đưa ra những phán quyết công bằng cho tất cả mọi người. Once again, thank you very much for coming to our show, and I wish you luck to become a judge. Thank you very much. Please remember, Dan Jacobson for judge. Dan Jacobson for judge. Nhớ bầu cho ông Dan Jacobson. Cảm ơn quý khán giả.